Chị cái đâu 205 mà. Thật đó. Cái bạn cái bé bé chính trí nữa cơ mà. 205. Em vừa bảo là em vừa có đó chị bảo ơi chị nóng không có đó chị này. 205 từ 4 năm trước. Biết mà nhìn mặt làm sao mà trẻ hơn. Còn mẹ mình nhờ. Đúng anh bị điên à? Ăn môi mà. Ra đây rửa mặt nào. Kinh vậy này. Môi cái gì? Môi cắm đi thôi. Cố gắng. Về em phải tẩy trang rồi anh kỹ một lần như thế. Người buồn nhất hôm nay mặt trắng như chết rồi. Chưa không sao rồi anh và sinh em với nhau. Sao em nói em thế này, em không biết là ai cũng nhìn em. Con trời nắng mặt trắng. Bằng người chơi đỉnh nhất. Mấy thằng chơi đỉnh nhất là anh. Anh nào? Số 2. Áo môn nào? Đẹp đỏ. Đấy. Đúng rồi, anh thì anh chẳng Tôi biết 3 tuổi. trẻ vãi nhìn như gì anh Con cá tê kinh nghiệm gì? đây là người trẻ. Ôi, như này. Thật bệnh. Đây là lau một lúc có ai đây? Đồ quá lau như thế mình phát hiện được như em. Nào biết làm bẩn. Thì nay được về nhà đấy nhá. Thì nhá, tối nay đừng ăn cơm nữa nhá. Người nhà đấy nhá, ông nội bố mẹ đi ra cùng đi chơi thế à? Tối nay cũng đừng đi gặp thầy Linh nữa nhá. Có thầy Linh nói thế quá. Lau nó mà sạch cả mặt. Ăn môi mình rồi đấy. Đeo hiểu. Cái này phải chơi để thua, hai đội nhìn vào nhau. Thật, chơi thua bỏ đi. Không được cơ hả? Hôm nay xem về đây. Thì đã hết đâu. À, anh coi trọng cái ván sau. Thôi rồi, vì chúng của anh đi về được. Còn 2 trận nữa mà. Mai và mai đánh sáng. Rất là to. Nói chung mai đội em đánh sáng à? Sáng không biết trận nào cũng mấy. GP với cả Này lại là chị. Chết. Sao vậy? Đấy, bỏ môi à. Chết rồi đâu. Con lấy nó. Bỏ ra chưa hả? Hết. Đây cái vị. Với chụp hình anh.
Thì đâu mồm không? Rất ba ngàn. Ở đây em có quá.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ